Hãy cho tôi một cơ hội để tạo ra cơn sốt và tôi sẽ chữa lành mọi bệnh tật. Đây là lời tuyên bố của vị bác sĩ nổi tiếng người Hy Lạp Parmenides cách đây hơn 2.000 năm. Còn ông tổ của Tây y Hippocrates thì cũng đã từng nhấn mạnh, bệnh mà không chữa khỏi được bằng nhiệt thì đó là bệnh vô phương cứu chữa. Và cho đến năm 1927 thì đã có hẳn công trình nghiên cứu về ứng dụng liệu pháp tăng thân nhiệt trong điều trị bệnh của vị bác sĩ tên là Julius Warner Jaurès, được trao thưởng giải Nobel y học. Như vậy tức là cả cái ngành khoa học trên thế giới này, người ta công nhận cái liệu pháp tăng thân nhiệt này mang lại được những cái lợi ích cho sức khỏe, chứ không phải tự nhiên mà Hoàng Thuận nghĩ ra những cái thông tin hay là các kiến thức này. Do hôm trước mình có chia sẻ với các bạn về một trong những điểm yếu của tế bào ung thư, đó chính là nó không chịu được nhiệt độ cao. Thì có một vài bạn vào comment bảo mình gửi cái đề tài này đi để nhận được giải thưởng Nobel. Thật ra thì đã có bác sĩ nhận được giải thưởng Nobel cho cái đề tài liệu pháp tăng thân nhiệt này rồi các bạn nhé, chứ không là mình cũng gửi đi đấy. Bản thân Hoàng Thuận 5 năm trở về trước, khi mình chưa có được những kiến thức này, thì mình từng là khách hàng thân thiết của nhà thuốc Long Châu. Mua thuốc ở đấy nhiều lần thì được người ta tích điểm vào số điện thoại, và sau đó là sẽ được các gói quà khuyến mại. Đến bây giờ thì lâu lâu người ta vẫn nhắn tin chăm sóc khách hàng tới mình. Nhưng mà ngày hôm nay Hoàng Thuận tiết lộ cho các bạn một điều, rằng cái liệu pháp tăng thân nhiệt này nó chính là một trong những bí quyết đã giúp bản thân mình là hơn 4 năm nay không phải dùng đến bất kỳ một viên thuốc tây kháng sinh nào, không phải đến gặp bác sĩ, không phải đến bệnh viện nữa. Nhưng mà khoan, các bạn đừng vội tin vào khoa học hay là tin vào câu chuyện của Hoàng Thuận. Bởi vì Đức Phật có giảng một câu như thế này cho các đệ tử đi theo mình được nghe, là đừng vội tin lời nói của bất kỳ ai, kể cả lời nói của Đức Phật, mà hãy dùng học thức, trí tuệ của mình để tư duy, để suy xét, phán đoán xem nó là đúng hay sai trước đã. Vậy bây giờ chúng ta sẽ để khoa học, để câu chuyện của Hoàng Thuận sang một bên. Chúng ta sẽ đi vào thực tế, rằng bạn và tôi là thuộc lớp động vật máu nóng, duy trì mức nhiệt độ của cơ thể ở trong khoảng là 37 độ C. Vậy thì điều gì sẽ xảy ra khi thân nhiệt cơ thể của chúng ta hạ thấp xuống? Theo các bạn thì điều gì sẽ xảy ra? Đây thấp. Chúng ta sẽ đi vào trường hợp thực tế để cho dễ hiểu. Trường hợp thực tế, ví dụ như là khi các bạn bị nhiễm nước mưa lạnh thì điều gì sẽ xảy ra? Nước mưa, có phải là các bạn sẽ dễ bị cảm đúng không ạ? Rồi, thêm một trường hợp thực tế nữa, đó là khi các bạn uống nhiều nước đá lạnh thì điều gì sẽ xảy ra? Uống nhiều nước đá lạnh, điều gì sẽ xảy ra? Có phải là các bạn sẽ dễ bị ho, bị viêm họng đúng không ạ? Bị ho, viêm họng, chính xác là như vậy. Rồi, thêm trường hợp thực tế nữa, đó là đến những mùa đông lạnh giá thì điều gì sẽ xảy ra? Mùa đông lạnh giá, nồm ẩm, có phải là dịch bệnh tăng lên đúng không ạ? Dịch bệnh tăng lên. Như hiện tại là dịch cúm A đang bùng phát ở các tỉnh phía Bắc. Và các bạn hãy ngẫm lại xem, có phải là số ca nhiễm nhiều Covid, mắc mới Covid thường bùng phát vào những ngày mùa đông xuân, nồm ẩm lạnh giá. Vậy khi thân nhiệt cơ thể của chúng ta hạ thấp xuống thì là chúng ta dễ bị mắc bệnh. Vậy ngược lại, điều gì sẽ xảy ra khi chúng ta làm cho thân nhiệt của cơ thể chúng ta tăng lên? Chúng ta cũng sẽ đi vào các trường hợp thực tế. Đề cao. Chẳng hạn như là khi các bạn tắm nắng, nó sẽ làm cho thân nhiệt tăng lên. Tắm nắng. Rồi khi các bạn vận động có thể là các bạn chạy bộ, tập gym, tập yoga, tập aerobic, hoặc là các bạn lao động chân tay. Có nhiều cách vận động để làm cho thân nhiệt tăng lên. Hoặc là khi các bạn xông hơi, tắm suối nước nóng thì điều gì sẽ xảy ra? Vân vân, có nhiều cách làm cho thân nhiệt tăng lên các bạn nhé. Thì có 3 đáp án để các bạn lựa chọn trả lời cho câu hỏi là điều gì sẽ xảy ra khi chúng ta làm cho thân nhiệt cơ thể tăng lên bằng các cách này. Đáp án đầu tiên là sức khỏe sẽ tốt lên. Đáp án thứ hai, sức khỏe không thay đổi gì. Và đáp án thứ ba là sức khỏe sẽ tệ đi. Các bạn hãy lựa chọn đáp án và comment xuống phần bình luận nhé, để Hoàng Thuận xem là chúng ta có cùng chung tần số suy nghĩ trả lời cho câu hỏi này hay không. Thấy người ta thường nói là chỉ có những người cùng tần số thì mới đi được với nhau, nên là Hoàng Thuận muốn xác thực xem là câu nói này nó có chính xác hay không. Giờ thì chúng ta lại quay trở lại với khoa học. Khoa học sẽ trả lời câu hỏi này rằng sức khỏe sẽ tốt lên, và người ta lý giải như sau. Khi chúng ta làm cho thân nhiệt cơ thể này tăng lên thì sẽ đem đến cho tế bào ung thư 4 xui xẻo. Xui xẻo thứ nhất mà tế bào ung thư nhận được đó là nó sẽ giúp loại bỏ đi những hóa chất tích lũy độc hại gây ung thư
ra khỏi cơ thể qua con đường bài tiết. Xui xẻo thứ hai đó là nó sẽ tăng cường tuần hoàn lưu thông máu, giúp nuôi dưỡng các mô bằng cả oxy và rửa trôi đi các chất thải axit. Mà các tế bào ung thư nó chính là những tế bào kỵ khí. Vậy bây giờ xung quanh nó có quá nhiều oxy thì đó chính là cái môi trường bất lợi ngăn cho tế bào ung thư nó phát triển. Và xui xẻo thứ ba đó là nó sẽ giúp làm suy yếu và thậm chí là giết chết tế bào ung thư. Bởi vì các tế bào ung thư nó kém bền với nhiệt, trong khi tế bào khỏe mạnh cơ thể của con người chúng ta có thể chịu được mức nhiệt cao hơn. Và xui xẻo thứ tư mà tế bào ung thư nhận được đó chính là nó sẽ bị hệ miễn dịch tấn công, tiêu diệt, phá hủy và đào thải. Do chỉ cần thân nhiệt của chúng ta tăng lên 1 độ thôi là hệ thống miễn dịch sẽ hoạt động hiệu quả gấp hàng chục lần. Đến đây thì Hoàng Thuận tin là đã giúp các bạn hiểu rõ được cơ sở khoa học của liệu pháp tăng thân nhiệt và cách áp dụng, vận dụng nó vào trong thực tế. Bây giờ Hoàng Thuận muốn các bạn nhớ lại lời tuyên bố của vị bác sĩ nổi tiếng người Hy Lạp Parmenides ở phần đầu video. Thì các bạn sẽ thấy rằng sốt thực ra nó là một hiện tượng có ích, có lợi cho sức khỏe. Nó là một trong những tuyến phòng thủ đầu tiên của hệ thống miễn dịch, giúp ngăn chặn những con virus, vi khuẩn gây hại xâm nhập vào trong cơ thể. Nó sẽ biến dòng máu của bạn trở thành dung nham để nung nấu thiêu đốt những con virus này. Và nó sẽ giúp kích thích những tế bào miễn dịch hoạt động hiệu quả, mạnh mẽ hơn. Vậy liệu rằng chúng ta có nên chống lại và ngăn chặn cơn sốt? Hãy chia sẻ suy nghĩ và quan điểm của bạn xuống phần bình luận về vấn đề này để chúng ta cùng thảo luận nhé.